Chào mừng bạn quay trở lại với Piano TV. Giai điệu bạn vừa nghe là bài học số 02.01 Berserk của Sube. Nó nằm trong series video SO 1960 Remake của Piano TV. Ok, mình biết là khi học piano tại nhà thì bạn thường xuyên ở trong tình trạng lúng túng, bởi vì bạn không biết phải xử lý các kỹ thuật như thế nào. Các giáo trình đời cũ thì thiếu video trực quan, tìm trên mạng cũng không ai chỉ dẫn hết, nên tập một mình bạn sẽ rất là dễ nản. Đó là lý do mình làm series này để đồng hành cùng bạn. Chúng ta cùng nhau chia nhỏ và tìm hiểu chi tiết từng kỹ thuật, giúp bạn chơi piano một cách tự nhiên nhất. Và để buổi tập đạt hiệu quả cao nhất thì bạn cần mở ra trang số 8 của giáo trình SO đã được xuất bản chính thống tại Việt Nam. Nếu chưa có sách thì bạn đừng ngại bấm vào đường link ở mô tả ngay dưới video để đặt mua nhé. Chi phí này thì nó rất nhỏ so với bộ kỹ năng lướt phím mà bạn sẽ làm chủ sau khi bạn hoàn tất lộ trình học. Đặc biệt là bạn có thể chủ động quét mã QR ở phần mục lục của giáo trình để học trước bất kỳ cụm bài nào bạn muốn. Cực kỳ tiện lợi đúng không? Giờ thì bạn sẵn sàng chưa? Chúng ta vào bài học ngay nào. Ok, trong video này thì chúng ta sẽ chỉ tập một bài thôi. Đó là bài Berserk của Sube. Cái bài này được viết ở tiếng Pháp hay tiếng Đức nhưng không biết, nhưng mà nói chung là mình không có biết đọc cái từ này. Mình đọc cái từ này theo kiểu của người Anh là người Việt, Berserk. Còn người Pháp đọc sao đó mình không biết. Ok ha. Rồi, nhìn vào đầu bài thì các bạn có thể thấy là bên tay trái đi. Bên tay trái thì cả hai dòng nhạc đều được viết ở, mình chắc chắn rồi, dòng nhạc được viết ở nhịp 44. Và ở bên tay trái thì các bạn thấy là nhịp 44 mà tại sao nó lại vừa có cái nốt trắng chấm vôi lại vừa có ba cái nốt đen, là ông tác giả ông có vấn đề gì không? Xin thưa là không đâu. Bởi vì bạn cứ tưởng tượng là trong cái dòng nhạc, riêng cái dòng nhạc khóa pha này thì nó có hai cái luồng nốt nhạc đang di chuyển song song với nhau. Nó cũng giống như cọng dây điện, nó có hai cái lõi vậy đó, là các bạn nhìn tưởng tượng cọng dây điện sao là cái này nó y chang vậy đó. Thì cái lõi đầu tiên là cái lõi, ví dụ cọng dây điện màu đỏ với màu trắng đi, thì cái nốt đô có dấu chấm vôi là cái lõi màu đỏ, được chưa? Rồi ba nốt đen mi son là nó thuộc cái lõi màu trắng. Nó vậy là các bạn dễ hiểu liền đúng không? Thì tương tự cái cọng dây điện đó nó di chuyển nguyên cái bài này, và có thể là có đoạn là có nó, và có thể là có đoạn cũng không có, thì đó là tùy thôi. Ok. Tay trái mới đầu vô nó sẽ như thế này, và khi mà đờn cái ngón út bằng vô cái nốt đô chấm vôi này thì vẫn phải giữ nó, chứ không phải là dở lên để đờn tiếp ba nốt kia đâu nha. Nó chỉ được dở lên khi mà vô cái phách thứ tư thôi. Ok chưa? Đó, phách thứ tư này mới thả nó ra nè. Rồi rớt cái ngón út xuống nốt C, ngón trỏ vào nốt fa, son, rồi quay lại đồ son mi son rê C với fa chứ không phải rê. Fa son đồ son mi son fa son rê son đồ son fa son mi son đồ. Rồi, đó là xong cái tay trái cho 1 2 3 4 5 6 7 8 ô nhịp đầu tiên. Còn cái ô nhịp cuối là nó của dòng nhạc dưới rồi. Ok, rồi bây giờ sẽ là cái tay phải cho cái 8 ô nhịp này. Bắt đầu bằng ngón trỏ vào nốt mi. Mi 2, son 2, re mi fa 2, mi re do si do re. Rồi ngay chỗ này các bạn lưu ý là mi re do, vắt cái ngón trỏ qua si, rồi kéo ngón giữa về do, rồi ngón đeo nhẫn vào re. Mi do gì? Mi re do si do re 2, son 2, mi son 2, re mi fa, mi re mi fa re do. Đó là xong tay phải cho 8 ô nhịp đầu tiên. Bây giờ là ghép hai tay cho đoạn này. 2 3. Xong 8 ô nhịp cho hai tay. Nếu các bạn thấy mình đờn nhanh quá thì các bạn cứ dùng tính năng phát chậm lại của YouTube để làm cho tốc độ phát nó chậm hơn, để các bạn vừa nhìn nốt trên màn hình nè,
vừa nhìn nốt trên khu nhạc nè, vừa nhìn nốt trên sách nè, vừa nhìn nốt trên phím đàn nè. Miệng thì hát theo, tay thì bấm, chân thì dậm. Các bạn làm một lần tới 6-7 chuyện lần, nên là các bạn ráng cố gắng lên, đừng có bỏ cuộc nha. Đã vô được cái so rồi là ráng làm luôn cho xong đi ha. Rồi, đó là 8 ô nhịp đầu tiên. Bây giờ sẽ là cái phần còn lại, là bắt đầu từ cái ô nhịp cuối cùng của dòng nhạc trên cho đến hết cái dòng nhạc dưới. Rồi, khi đó thì chúng ta sẽ có cái ngón trỏ bên tay phải vào nốt rê. Rê 2 3, rê mi, rê 2 3, rê mi, rê đô 2. Cái mi này thì các bạn phải lưu ý là nó đã được dán xuống. Cái này là cái chỗ cái tác giả yêu cầu dán. Rê 2 3, rê mi, rê đô, son, fa mi, rê 3 4, rê 2 3, rê mi, rê đô 2, son, fa mi, rê. Nguyên một đoạn này là một nội dung đờn 2 lần, hai nốt, hai cái đoạn này nó không có gì khác nhau hết, tại vì một cái đoạn đó đờn 2 lần thôi mà đâu có gì khác đâu. Ok, bây giờ sẽ là tay trái cho đoạn này nè. Bắt đầu từ ngón út vào nốt xì, ngón trỏ vào nốt pha, rê son, rồi xuống nhạc dưới đô son mi son. Rồi cái mi ở cái dòng nhạc trên của pha đã được dán, thì mặc định là cái mi ở cái dòng nhạc của son cũng phải dán luôn nha các bạn. Mặc dù nó không có đúng vị trí, nhưng mà nó trong cái ô nhịp thì ở trên đã dán thì ở dưới bắt buộc phải dán theo. Có nghĩa là cái dấu dán ở cái nốt mi ở dưới pha này đó, nó bị thừa đó. Chỉ cần dán ở một cái nốt mi ở trên cái khóa son thôi là đủ. Tất cả các nốt tên mi ở trong cái ô nhịp này đều phải dán, chứ không phải là chỉ riêng những nốt tên mi ở khóa son mới được dán, còn những nốt tên mi ở khóa pha không được dán. Như vậy là suy nghĩ sai nha. Chỉ cần một cái nốt mi đầu tiên ở trên khóa son có dấu dán thì tất cả các nốt tên mi ở trong cái ô nhịp này đều phải dán xuống. Như vậy mới là cái định nghĩa đúng nha các bạn. Rất là nhiều người bị nhầm lẫn á. Cái dấu đó nằm ở cái khóa nào thì nó chỉ hiệu lực khóa đó. Đó là sai, nó hiệu lực nguyên cái ô nhịp. Tất cả các dòng nhạc, tất cả các khóa trong ô nhịp đó đều phải bị ảnh hưởng bởi một dấu dán hoặc một dấu thăng hoặc một dấu hóa bất thường nào đó. Như vậy mới là cách suy nghĩ đúng. Được chưa? Rồi quay lại con tay trái nè. Rồi quên. Do son mi son, do son mi son, si son rê son. Ngay chỗ này nốt rê tác giả không yêu cầu đờn bằng ngón nào hết, nên các bạn đờn bằng ngón nào cũng được. Ngón nào mà nó thoải mái nhất cho các bạn trong thời điểm đó thì cứ đờn. Còn những nốt nào mà tác giả có ghi số ngón tay thì bắt buộc phải đờn đúng cái số ngón tay mà tác giả yêu cầu. Ok, tiếp tục. Si son rê son, rồi fa son rê son, do son mi son, do son mi son. Rồi ô nhịp cuối si son rê son, gặp đi si đờn lại từ đầu. Ok ha các bạn. Bây giờ mình sẽ ghép hai tay cho cái đoạn tay trái này. Bắt đầu từ ô nhịp cuối cùng của dòng nhạc trên á. 2 3. Rồi xuống dòng nhạc dưới rồi đó, làm lại từ dòng nhạc trên nè. Rồi hết dòng nhạc trên xuống nhạc dưới. Gặp chữ DC đờn lại từ đầu. Và lưu ý là đờn lại từ đầu thì cái nốt mi không còn dán nữa nha các bạn. Rồi, mới vừa đờn sai cái ô nhịp cuối cùng á. Đây phải là mi son đồ mà mình đờn rê là sai đó. Làm lại nè, từ đầu nè. Coi như là gặp DC đờn lại từ đầu nha. Ok, đó là xong hướng dẫn cái bài Berserk của Schubert. Các bạn
ráng cố gắng tập lên nha. Các bạn đã đến được cái trình độ SO rồi thì chắc chắn là các bạn đã có level rồi. Ráng hoàn tất cái giáo trình SO này thì các bạn sẽ lên trình đàn piano. Ok, khi đó mọi người sẽ nhìn các bạn với một con mắt rất khác, kể cả những đứa đã học SO, học Metro chung với các bạn luôn. Tao đã xong cái SO rồi, mày xong chưa? Mày chưa xong là mày thua tao. Ok, khi đó các bạn có quyền nói ha. Rồi, chúc các bạn tập thành công, và sau khi tập thành công thì cũng đăng clip lên YouTube Shorts hay là Facebook, Instagram Reels gì, hay là TikTok hay là Zalo video gì đó. Rồi Amoc Piano TV vô chứng minh rằng thầy ơi, tôi đờn được rồi nè, tôi đờn còn giỏi hơn thầy nữa, tôi đờn tốt hơn thầy nè. Thầy cái đoạn đó thầy đờn bị sai chứ tôi không sai. Khi đó là các bạn ok, các bạn đờn tốt hơn mình. Ok, đó thành công thôi, có gì đâu. Rồi, đề nghị các bạn cho một like, một nghe comment, một share, một subscribe, một mua sách chính thống, một đăng ký thành viên, một donate, một mua tách cà phê hay là thùng bia gì đó cho mình có kinh phí và trình độ, kinh phí và kinh phí và tinh thần làm thêm nhiều video chất lượng cao nhất và duy nhất trên YouTube cho các bạn, cộng đồng và toàn thế giới. Chúc các bạn thành công. Bye bye, see you again.